chào cả nhà nha. Hôm nay mấy anh em ra đồng bắt chuột chị nhậu cả nhà ơi. Cắt lúa rồi bắt chuột cả nhà. Nó đủ luôn bác vui vậy chạy lắm luôn rồi đó đó hết chạy nè vậy cũng núp dữ ra cao quá cả nhà ơi.